Câu chuyện, cuộc đời của vị công tước cô độc. Ngày xưa, tại một vùng đất yên bình ở châu Âu, có một vị công tước quyền lực sống trong tòa lâu đài cổ kính. Từ thời trẻ, ngài đã khao khát sở hữu mọi thứ mà bản thân cho là chìa khóa của hạnh phúc, những buổi tiệc xa hoa, kho báu lấp lánh và danh vọng ngút trời. Mỗi ngày, ngài ra lệnh xây dựng thêm những khu vườn lộng lẫy, tổ chức những buổi yến tiệc kéo dài hàng đêm và mời đến những vị khách quý từ khắp nơi. Nhưng khi ánh đèn tắt, lâu đài lại trở nên trống trải và lạnh lẽo, còn ngài thì chìm trong nỗi cô đơn không tên. Dù sở hữu tất cả những thứ mà nhiều người ao ước, ngài vẫn luôn cảm thấy trống rỗng, tựa như hạnh phúc chỉ là một bóng hình chập chờn, không bao giờ ngài có thể nắm bắt được. Và rồi, tuổi già ập đến với những mái tóc bạc và bước chân nặng nề, nhưng tâm hồn ngài vẫn quằn quại trong sự bất mãn và tiếc nuối. Một đêm mùa đông, vị công tước ngồi bên lò sưởi, nhìn đốm lửa bập bùng mà ngẫm nghĩ về những năm tháng đã qua. Khi ấy, một người hầu già bước vào với một tách trà nóng, nhẹ nhàng đặt xuống cạnh ngài mà không nói lời nào. Cử chỉ ấy, tưởng chừng như đơn giản và nhỏ bé, nhưng lại mang đến một sự ấm áp kỳ lạ cho trái tim vị công tước. Ngài ngẩng lên nhìn người hầu với ánh mắt ngạc nhiên, tại sao ngươi lúc nào cũng có vẻ thảnh thơi và hạnh phúc đến thế, trong khi ta, với tất cả quyền lực và của cải, lại không thể có được điều đó. Người hầu mỉm cười đáp, thưa ngài, từ lâu tôi đã nhận ra rằng hạnh phúc không nằm ở việc sở hữu nhiều hay ít, mà là ở sự bằng lòng với những gì mình đang có. Tôi tận hưởng niềm vui khi hoàn thành công việc của mình và cảm thấy hạnh phúc khi được ngồi dưới mái nhà này, nơi ấm áp và an lành. Đôi khi, sự giản đơn mới chính là bí mật của hạnh phúc. Vị công tước lặng người, ngẫm nghĩ hồi lâu. Từ ngày hôm đó, ngài không còn tìm kiếm những bữa tiệc xa hoa hay truy cầu những danh tiếng phù phiếm nữa. Ngài bắt đầu tản bộ quanh lâu đài mỗi buổi sáng, lắng nghe tiếng chim hót trên những bụi hoa mà trước đây ngài chưa từng để ý. Ngài trò chuyện cùng người hầu, nấu những bữa ăn đơn giản và ngắm nhìn hoàng hôn buông xuống từ cửa sổ của căn phòng nhỏ. Mỗi khoảnh khắc ấy tuy ngắn ngủi, nhưng ngài cảm nhận được sự bình yên và thanh thản mà suốt cả đời ngài đã bỏ lỡ. Bài học, cuộc sống không phải là một cuộc đua để giành lấy hạnh phúc. Hạnh phúc thật ra hiện diện trong từng khoảnh khắc ta biết cảm nhận và trân quý những điều giản dị xung quanh. Khi ta thôi kiếm tìm, thôi khát khao một thứ hạnh phúc xa vời nào đó, thì cũng là lúc ta tìm thấy hạnh phúc đích thực ngay trong chính tâm hồn mình. Câu chuyện, con sư tử tham lam và cú lừa ngoạn mục. Trong một ngày hè oi ả, cái nóng khiến bụng con sư tử cồn cào, tâm trạng nó cũng trở nên khó chịu. Đi cả buổi trời mà chẳng kiếm được gì ra hồn, sư tử bực bội lầu bầu, ta đây là chúa tể sơn lâm, thế mà phải đi lùng sục từng con mồi bé tẹo thế này sao? Đang than thở, bỗng sư tử thấy một con thỏ nhỏ nhảy nhót gần bụi cây. À, ít nhất thì ngươi cũng có thể giúp ta qua cơn đói, sư tử mỉm cười và chuẩn bị nhào tới. Nhưng ngay khi định tóm lấy con thỏ, một con nai to lớn, thân hình vạm vỡ, gặm cỏ chậm chậm bước tới. Đôi mắt sư tử sáng rực như vừa thấy kho báu. Ôi trời, sao lại dễ thế này? Để con thỏ bé xíu này đi, mình sẽ có hẳn một bữa tiệc linh đình. Con thỏ cũng không vừa, nghe thấy tiếng sột soạt, nó nhanh chóng nháy mắt đầy hàm ý với sư tử. Tùy ngài thôi, ta đây chẳng đủ no bụng chúa tể như ngài đâu. Hãy bắt con nai to lớn kia đi. Rồi, như được miễn xá, nó nhảy tót vào bụi cây và biến mất. Sư tử thì mãi ngắm nghía con nai mà không thèm bận tâm đến con thỏ. Ngay lập tức, nó gồng mình chuẩn bị đuổi theo. Nhưng ai ngờ con nai chỉ liếc mắt một cái rồi phóng chạy như tên lửa, để lại đám bụi mịt mù trước mặt sư tử. Chết tiệt, ngươi dám lừa ta à? Sư tử gầm lên, lao mình đuổi theo. Nhưng sau vài bước, nó nhận ra mình đã lầm. Con nai nhanh như gió, còn cái bụng đói cồn cào làm chân sư tử nặng trĩu, đến thở cũng khó khăn. Dù cố gắng hết sức, chẳng mấy chốc, con nai đã mất hút vào rừng sâu. Lúc này, sư tử quay lại, nghĩ bụng, thôi thì, dù sao con thỏ vẫn còn đó. Nhưng khi nó quay lại chỗ cũ, con thỏ đã biến mất từ đời nào. Để lại sư tử đứng thở dài, mặt mũi ngơ ngác. Nó như vừa bị một cú lừa ngoạn mục. Sư tử ngồi thụp xuống, nhìn quanh, lẩm bẩm một mình, mất cả chì lẫn chài. Nếu biết vậy, ta đã vồ luôn con thỏ trước cho rồi. Bài học, đừng để lòng tham làm mờ mắt. Đôi khi, theo đuổi những thứ to lớn hơn mà không biết tận dụng những gì mình đang có chỉ dẫn đến việc mất tất cả. Và nhớ đấy,
Nếu ai đó nháy mắt bảo bạn hãy đi tìm thứ lớn hơn, có khi đó chỉ là cái bẫy tinh quái để bạn bỏ qua những điều quý giá ngay trước mắt mà thôi. Câu chuyện, chiếc bút và cuốn sổ. Có một cặp vợ chồng trẻ rất yêu nhau. Người vợ là một nhà văn mới vào nghề, thường dùng một chiếc bút máy cũ để viết. Một ngày nọ, ngòi bút bị gãy khiến cô không thể tiếp tục viết. Cô khẽ than với chồng, anh yêu, em cần một chiếc bút mới để hoàn thành cuốn sách đầu tiên. Chiếc cũ hỏng mất rồi. Người chồng nhìn vợ với ánh mắt ái ngại, vì anh biết tài chính của hai vợ chồng đang rất eo hẹp. Anh ngập ngừng đáp, anh xin lỗi em nhé, nhưng hiện tại anh còn chưa có đủ tiền mua cuốn sổ ghi chép mới mà anh cần. Đợi thêm chút nữa được không? Người vợ mỉm cười, vỗ nhẹ tay chồng, không sao đâu, em hiểu mà. Nhưng đêm đó, cô không ngừng suy nghĩ về những điều anh đã nói. Cô quyết định mình sẽ làm gì đó cho anh. Sáng hôm sau, người vợ lặng lẽ bán chiếc máy đánh chữ cũ của mình với giá rẻ. Dù biết sẽ mất công hơn khi viết tay, nhưng cô vẫn vui vẻ mang số tiền đó đến cửa hàng văn phòng phẩm và chọn mua cho chồng một cuốn sổ tay thật đẹp. Trong khi đó, người chồng cũng chẳng ngồi yên. Anh lặng lẽ bán chiếc đồng hồ đeo tay yêu thích của mình và dùng số tiền mua cho vợ một cây bút máy mới. Sáng bóng, em sẽ vui lắm đây. Anh thầm nghĩ. Buổi tối, cả hai đều hồi hộp cầm trên tay món quà đặc biệt chuẩn bị cho đối phương. Người chồng mỉm cười, chìa cây bút mới ra, anh đã bán chiếc đồng hồ để mua tặng em chiếc bút này. Anh hy vọng em sẽ dùng nó để hoàn thành cuốn sách đầu tiên của mình. Người vợ lặng đi một lúc, rồi từ từ mở hộp quà của mình, còn em đã bán chiếc máy đánh chữ để mua cho anh cuốn sổ này. Em biết anh cần nó để ghi lại những ý tưởng sáng tạo cho dự án sắp tới. Cả hai bật cười trong xúc động, nhưng cũng không khỏi thấy chéo ngoe trước tình huống này. Cây bút không có sổ để viết, và cuốn sổ thì chẳng có bút để ghi chép. Nhưng điều ấy chẳng hề quan trọng, bởi thứ họ trao nhau chính là tình yêu và sự hy sinh vô điều kiện. Bài học, tình yêu không đo lường bằng những món quà hay vật chất, mà bằng sự thấu hiểu và sẵn sàng từ bỏ cái mình yêu quý vì hạnh phúc của đối phương. Đôi khi những hành động tưởng như ngớ ngẩn lại giúp chúng ta nhận ra giá trị thật sự của tình yêu chính là sự sẻ chia và hy sinh lẫn nhau. Câu chuyện, chiếc xe đạp và bản hợp đồng táo bạo. Ở một thị trấn nhỏ châu Âu, nơi mà những cơn gió nhẹ nhàng mang theo mùi hương bánh mì mới nướng, có anh chàng tên Charles với trái tim đầy nhiệt huyết và một chút bốc đồng. Một buổi chiều, Charles tình cờ nhìn thấy một chiếc xe đạp thể thao tuyệt đẹp trong cửa hàng. Chiếc xe lấp lánh dưới ánh mặt trời, như đang thì thầm, hãy mang ta về và phiêu lưu khắp nơi nào. Charles mường tượng mình lướt đi trên chiếc xe đạp ấy, tóc tung bay trong gió, chân đạp thoăn thoắt trên những con đường trải đầy lá vàng. Nhưng khi nhìn vào giá tiền, 2,000 euro, Charles nuốt khan. Anh chàng chợt nhớ lương của mình chỉ khoảng 500 euro một tháng. Thế mà Charles vẫn không thể rời mắt khỏi chiếc xe, nên quyết định chạy về nhà để hỏi vợ, Emilia, anh đã tìm thấy thứ khiến trái tim mình xao xuyến. Chúng ta có thể mua chiếc xe đạp đó không? Charles nháy mắt như một cậu học sinh bị điểm kém nhưng vẫn cố làm nũng. Emily nhướng mày nhìn chồng, mặt tỉnh bơ, anh điên đấy à? Chiếc xe ấy còn đắt hơn cả tiền thuê nhà. Nếu anh mua thì có lẽ chúng ta nên bắt đầu nghĩ đến chuyện ly hôn sớm đi. Charles thất thểu như bị dội một gáo nước lạnh. Nhưng tối đó, nằm trằn trọc không ngủ được, anh nghĩ đến lời khuyên của cậu bạn thân Marcus. Charles, đến thứ mình yêu thích mà không dám liều lĩnh thì chẳng bao giờ đạt được gì trong đời đâu. Cứ mua đi, làm việc chăm chỉ rồi cậu sẽ trả hết nợ thôi. Sáng hôm sau, Charles xỏ giày, quyết tâm rút sạch số tiền tiết kiệm nhỏ nhoi, mua chiếc xe ấy. Đưa em xe về nhà mà mồ hôi vã ra như tắm, nhưng Charles không có thời gian để hoảng loạn. Ngay tối đó, anh bắt đầu làm thêm đủ thứ, bồi bàn, giao báo, dạy kèm. Cứ như vậy, Charles quay cuồng trong chuỗi ngày cày cuốc để trả nợ, quyết không để Emily có cớ tống cổ anh ra khỏi nhà. Thật ngạc nhiên, chỉ trong 3 tháng, Charles đã trả hết nợ. Emily vẫn ở đó, chẳng những không bỏ đi mà còn nở nụ cười đầy tự hào. Anh không đùa được đâu nhỉ? Không ngờ anh liều mà cũng có kết quả đấy chứ. Cô nói, rồi dẫn Charles đến cửa hàng xe hơi. Charles này, em nghĩ đã đến lúc chúng ta đổi chiếc xe hơi cà tàng kia sang chiếc mới. Anh thấy sao nếu mình mua trả góp? Charles giật nảy mình,
nhìn vợ như nhìn người từ hành tinh khác, em điên à. Mới trả hết nợ xe đạp mà giờ lại mua xe hơi. Anh lắp bắp, nhưng ánh mắt quyết đoán của Emily khiến Chandler nhớ lại lần trước. Thôi được, liều thì liều. Chandler nghĩ bụng, ký ngay hợp đồng mà lòng vẫn chưa hết run. Và thế là, một lần nữa, anh chàng phiêu lưu với một đánh cược mới. Nhờ chiếc xe hơi, Chandler tìm được công việc tốt hơn, đưa Emily đi du lịch khắp nơi, thu nhập dần khởi sắc. Chẳng bao lâu sau, họ trả hết khoản vay xe hơi và chuyển đến một căn nhà mới đẹp đẽ. Một buổi sáng, Chandler đứng bên cửa sổ, nhìn chiếc xe đạp cũ và chiếc xe hơi sáng loáng, bỗng bật cười. Emily à, hay chúng ta liều thêm lần nữa, mua hẳn một ngôi nhà nghỉ dưỡng ở Tuscany đi. Emily lườm anh một cái, môi cong lên đầy vẻ hài hước. Chandler, liều cũng phải vừa thôi. Chờ em mua sắm bộ sưu tập rượu vang đã rồi tính tiếp nhé, ông chồng đánh liều của em. Bài học, cuộc sống đôi khi cần những cú đánh liều táo bạo, nhưng hãy nhớ giữ một chút lý trí. Liều đúng cách và dám theo đuổi những gì mình yêu thích sẽ giúp bạn vượt qua rào cản và chinh phục những điều tưởng chừng không thể. Nhưng hãy cẩn thận, quá liều thì bạn có thể tự biến mình thành kẻ ngốc đấy. Câu chuyện, người lữ khách và con chim sẻ. Một buổi chiều mùa thu, một người lữ khách đi ngang qua một con suối trong khu rừng vắng. Bỗng anh nhìn thấy một con chim sẻ nhỏ đang vùng vẫy trong làn nước lạnh. Chẳng chút đắn đo, anh cúi người xuống, cố gắng vớt con chim lên. Nhưng vừa chạm vào nó, con chim hoảng sợ, đập cánh loạn xạ khiến tay anh bị xước. Người lữ khách không bận tâm vết xước nhỏ đó, tiếp tục cúi xuống cứu nó thêm lần nữa. Lần này, con chim lại hoảng loạn hơn, cắn vào tay anh mạnh hơn trước, khiến máu rỉ ra. Người qua đường thấy vậy, vội ngăn anh lại, nó sẽ chỉ làm anh đau thôi. Tại sao lại cố cứu một con vật không biết ơn như vậy? Người lữ khách ngẩng lên, khẽ mỉm cười, đúng, phản ứng phòng vệ là bản năng của nó khi đối diện nguy hiểm. Nhưng lòng tốt và thiện ý giúp đỡ kẻ yếu thế lại là bản năng của tôi. Tôi không thể vì bản năng phòng vệ của nó mà đánh mất bản chất lương thiện của mình. Cuối cùng, người lữ khách kiên nhẫn tìm cách nhẹ nhàng hơn, đặt tay dưới thân con chim, để nó tự tin đậu lên tay mình. Khi đã cảm thấy an toàn, con chim ngừng vùng vẫy và để anh đưa nó lên bờ an toàn. Con chim đậu lên một nhánh cây, hót vang như một lời cảm ơn rồi bay đi. Người qua đường thấy vậy, lặng người suy nghĩ. Anh nhận ra, lòng tốt và sự kiên định trước mọi khó khăn không phải vì muốn được trả ơn, mà vì đó là biểu hiện của sự kiên trì giữ vững niềm tin và giá trị bản thân, bất chấp những lời nói hay hành động từ xung quanh. Bài học, trong cuộc sống, có rất nhiều thử thách, cám dỗ và những lời nhận xét từ người khác khiến chúng ta dễ dao động. Tuy nhiên, điều quan trọng là giữ vững lập trường và không để bản thân thay đổi theo hoàn cảnh hay suy nghĩ của người khác. Nếu từ bỏ điều tốt đẹp trong mình chỉ vì phản ứng tiêu cực của đối phương, bạn sẽ đánh mất bản chất thực sự của mình. Hãy sống kiên định với giá trị và nguyên tắc của bản thân, bởi đó mới chính là sức mạnh giúp bạn vượt qua mọi nghịch cảnh. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.